phủ kín cả bờ biển bằng tinh dịch là điều loài người nằm mơ cũng chẳng dám nghĩ. Hàng nghìn tỷ tinh trùng cá trích được phóng ra trong chốc lát, nhuộm trắng vùng biển rộng hàng km, tạo nên cảnh tượng tinh dịch phủ trắng biển và luồng sinh khí mãnh liệt lan tỏa khắp không trung. Cái cảm giác nồng nặng, hơi tanh mặn ấy là hàng tỷ sinh linh sống giữa lằn ranh sinh tử. Trong số đó, chưa đến 1% tinh trùng thụ tinh thành công cho trứng, phần lớn còn lại sẽ thành nguồn dinh dưỡng cho vi sinh vật biển. Mỗi độ xuân về, khi nước biển dần ấm lên, cá trích Thái Bình Dương ẩn dưới biển sâu sẽ rời nơi trú ẩn và tụ về vùng nước nông. Ở mắt xích thấp nhất của chuỗi thức ăn biển, vũ khí duy nhất giúp chúng chống lại thú săn mồi là số lượng khổng lồ đến mức tuyệt vọng. Chỉ cần kẻ săn mồi không ăn hết, quần thể vẫn có thể tiếp nối. Nhưng cuộc tập trung rầm rộ ấy đã sớm thu hút những kẻ săn mồi gần đó. Một cuộc tàn sát một chiều chính thức bắt đầu. Đến đầu tiên là sư tử biển. Chúng nhanh chóng lao vào bãi sinh sản trắng đục. Bị bản năng sinh sản chi phối, thần kinh cá trích gần như tê liệt. Phản ứng chậm chạp biến chúng thành bữa tiệc tự chọn cho thú săn mồi. Sư tử biển chẳng cần tốn sức, chúng chỉ việc há miệng, lao ngang dọc giữa đàn cá là dễ dàng nuốt chửng từng con cá trích béo mẫm. Trên bầu trời, vì tranh giành lãnh thổ, đại bàng đầu trắng vốn đánh nhau sống chết, giờ đây lại tạm thời đình chiến vì thức ăn trước mắt quá dồi dào. Hơn 100 con đại bàng lượn trên mặt biển, ánh mắt sắc bén của chúng như ra đà dẫn đường chính xác. Khóa được mục tiêu, chúng lập tức khép cánh, bổ nhào xuống. Ngay khi chạm mặt nước, móng vuốt đâm chính xác xuyên lưng cá trích. Tuy nhiên, sự huyên náo trên mặt biển chỉ là phần nổi của bữa tiệc thịnh soạn này. Những con cá voi lưng gù đói cồn cào đã vượt hàng nghìn km để bơi tới tận đây. Trước đàn cá trích đông hàng chục triệu con, gã khổng lồ biển cả này phô diễn chiến thuật thông minh đáng kinh ngạc. Chúng lặn ngay xuống dưới đàn cá, vừa từ từ bơi thành vòng, vừa phun những bọt khí li ti qua lỗ thở. Bọt khí nhanh chóng dâng lên và nở ra dưới nước, tạo thành một vòng lưới bong bóng kín mít. Với cá trích có thị giác nhạy bén, màn bong bóng trắng cuộn trào như bức tường không thể vượt qua. Chúng hoảng loạn dồn vào giữa. Đúng lúc đàn cá bị ép chặt nhất, cơ thể cá voi lưng gù đổ sộ như quả núi lao thẳng đứng lên trên. Nó bất ngờ há ngoác miệng, nuốt trọn hàng chục nghìn con cá trích cùng hàng tấn nước biển. Khi nước biển bị ép qua những tấm sừng hàm như chiếc lược, phần còn lại là cả trăm kg thức ăn giàu đạm. Nhờ chiến thuật săn mồi hiệu quả này, một con cá voi lưng gù trưởng thành có thể ăn hơn 1,5 tấn cá trích mỗi ngày. Tuy nhiên, đây chỉ có vẻ là cuộc tàn sát một chiều. Với toàn bộ quần thể cá trích, dù thú săn mồi đã dốc sức nuốt chửng, đàn cá cũng chỉ hao hụt chưa đến 5%. Những con cá trích sống sót cuối cùng hoàn thành sứ mệnh quan trọng nhất đời mình. Cá cái sống sót giải những quả trứng rất dính lên rong biển và đá ngầm. Còn đợt phóng tinh lấp biển cuối cùng của cá đực đẩy cả bờ biển tới đỉnh điểm bùng nổ sức sống. Vùng biển hùng vĩ bị nhuộm trắng này vừa là nấm mồ của hàng triệu cá thể, vừa là chiếc nôi thiêng giúp cả quần thể sinh sôi bất tận. Vài tuần sau, vùng nước này lại tràn đầy sức sống. Vô số cá trích non sẽ cắn rách lớp màng trứng trong suốt,